Mời quý vị và các bạn nghe đọc tiếp tập truyện Khi trái đất lên tiếng. Tập cuối: Bí mật của mảnh đất hình chữ S. Bên ngoài, màn đêm đã phủ kín khu vườn. Gió đêm khẽ luồn qua những tán cây, mang theo tiếng lá xào xạc vọng vào căn phòng nhỏ. Ánh đèn vàng dịu nhẹ hắt xuống khuôn mặt điềm tĩnh của thầy. Một khoảng lặng ngắn trôi qua trước khi ông cất tiếng. Nhiều năm qua, chúng ta đã đối mặt với rất nhiều tác động vô hình. Có những thế lực luôn tìm cách ngăn cản con người kết nối với những nguồn tri thức cao hơn, ngăn cản sự phát triển về nhận thức và tinh thần. Ông dừng lại vài giây rồi nói tiếp. Nếu con người được tiếp cận đầy đủ với những tri thức đó, thì sự phát triển của nhân loại có thể tiến xa hơn rất nhiều. Ở cuối phòng, Sanh khẽ dịch người ngồi thẳng lên. Cô ngập ngừng vài giây rồi hỏi: Thưa thầy, vì sao họ lại ngăn cản ạ? Ánh mắt thầy dừng lại nơi cô học trò trẻ. Vì mục đích của chúng là kiểm soát. Không khí trong căn phòng chợt trầm xuống. Có những thế lực luôn muốn chiếm hữu trái đất cho riêng mình. Thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh hay những xung đột kéo dài mà con người nhìn thấy chỉ là phần nổi của một bức tranh lớn hơn rất nhiều. Giọng ông trở nên đanh lại. Nước ít và những kẻ xấu đang hoạt động trên trái đất này chỉ là cánh tay nối dài của các thế lực xấu xa ngoài trái đất mà thôi. Mấy học trò đưa mắt nhìn nhau như cùng hiểu điều thầy đang ám chỉ. Muốn phát triển bền vững, con người phải loại bỏ những yếu tố gây tổn thương cho sự sống và cho sự phát triển tự nhiên của muôn loài. Ông hơi nghiêng người về phía trước. Các con thử nghĩ xem, một cái cây muốn lớn lên thì phải có đủ đất, đủ nước, đủ ánh sáng. Nếu liên tục bị phá hoại thì làm sao phát triển được? Ông chậm rãi đảo mắt một vòng quanh căn phòng. Một quốc gia cũng như vậy, và trái đất cũng không nằm ngoài quy luật ấy. Mọi người lặng lẽ gật đầu. Ngọc ngồi lặng bên chiếc ghế gỗ. Những điều thầy đang nói vượt xa mọi hiểu biết của anh. Thế nhưng càng lắng nghe, anh càng có cảm giác những câu chuyện tưởng chừng rời rạc suốt nhiều năm qua đang dần kết nối lại với nhau, như những mảnh ghép cuối cùng của một bức tranh khổng lồ. Tiếng quạt trần vẫn ro ro đều đặn trên cao. Quy luật nhân quả vốn luôn tồn tại, nhưng có những yếu tố khiến quá trình vận hành ấy trở nên khó khăn hơn. Khi những yếu tố cản trở được loại bỏ, mọi việc sẽ dần trở về đúng quỹ đạo của nó. Ông nhìn ra màn đêm ngoài cửa sổ. Khi đó, những gì cần phơi bày sẽ được phơi bày. Những món nợ của quá khứ rồi cũng sẽ đến lúc phải được thanh toán. Dừng lại vài giây, thầy hướng ánh mắt về phía biển đông xa thẳm. Hôm nay các cô chú đã thấy rồi đấy. Bức tường vừa được dựng lại không chỉ có một lớp. Giọng ông chậm rãi hơn. Thầy đã gửi thông điệp đến nhiều thế giới rất xa. Mỗi nơi mang đến một nguồn năng lượng khác nhau. Khi nhiều lớp năng lượng chồng lên nhau, chúng sẽ tạo ra một hệ thống bảo vệ vững chắc hơn. Ngọc chăm chú lắng nghe rồi khẽ lên tiếng. Dạ, con thấy họ vẫn đang tiếp tục chuyển xuống ạ. Một nụ cười hài lòng thoáng hiện trên gương mặt thầy. Tốt, mọi việc vẫn đang diễn ra đúng như dự tính. Ông nâng tách trà lên. Làn hơi nóng mỏng manh vẫn còn lững lờ bay trước mặt. Điều quan trọng là chúng ta phải hiểu rằng mình không đơn độc. Mọi người lặng yên. Vẫn luôn có những thế giới thiện lành rất cao, rất xa đang âm thầm hỗ trợ chúng ta, bảo vệ sự sống và những giá trị tốt đẹp. Ngoài sân, tiếng dế vẫn rã rít không ngừng giữa màn đêm tĩnh mịch. Các học trò dần xích lại gần chiếc bàn gỗ cũ. Những tách trà nóng được truyền tay nhau. Không khí trong căn phòng trở nên gần gũi và ấm áp hơn. Một khoảng lặng trôi qua. Bất ngờ thầy lên tiếng. Các cô chú có biết vì sao đất nước ta luôn được bảo vệ không? Không ai trả lời. Những ánh mắt tò mò đều hướng về phía ông. Thầy mỉm cười. Bởi vì mảnh đất này không chỉ quan trọng với riêng Việt Nam. Ông đặt nhẹ chén trà xuống bàn.
Theo những gì thầy biết, Việt Nam là một trong 2 nơi tập trung linh huyệt nhiều nhất trên thế giới. Toàn tò mò hỏi, vì sao lại như vậy hả thầy? Thầy tựa lưng vào chiếc ghế mây. Nó đơn giản thế này, trái đất được thiết kế phải luôn duy trì trạng thái cân bằng. Ông chậm rãi giải thích. Muốn sự sống tồn tại thì môi trường phải ổn định, không thể quá nóng, cũng không thể quá lạnh. Ông mỉm cười. Nóng đến 50 độ thì đã khó sống, 100 độ thì gần như không còn gì tồn tại được, mà âm 50 độ cũng vậy thôi. Mọi người khẽ gật đầu. Ông ngả người ra sau ghế, đôi mắt như đang lần theo một suy nghĩ rất xa. Vì vậy, trái đất có những cơ chế cân bằng giống như van điều áp của một chiếc nồi áp suất. Giọng ông đều đều vang lên giữa căn phòng yên tĩnh. Có 2 cái van đặc biệt giữ vai trò rất quan trọng. Không khí lập tức trở nên tập trung hơn. Một cái van nằm sâu trong lõi dãy Himalaya ở độ cao hơn 7.000 mét so với mực nước biển. Vài người bất giác mở to mắt. Himalaya là dãy núi cao nhất trái đất, trải dài khoảng 2.400 km. Nhiều đỉnh núi cao hơn 8.000 mét. Địa hình vô cùng hiểm trở, con người rất khó tiếp cận cái lõi ấy. Ông đưa ngón tay gõ nhẹ xuống mặt bàn. Và cái van thứ 2 nằm ngay tại đất nước chúng ta. Cả căn phòng gần như nín lặng. Vì thế, mảnh đất này không chỉ mang ý nghĩa đối với riêng Việt Nam, mà còn giữ một vai trò đặc biệt trong sự cân bằng chung của trái đất. Giọng ông trùng xuống. Nếu quy luật vận hành ấy bị phá vỡ, thì hậu quả sẽ không chỉ xảy ra với một quốc gia. Ông đưa mắt nhìn từng người rồi hỏi. Các cô chú thử tưởng tượng xem, nếu một trong 2 cái van cân bằng ấy không còn thì điều gì sẽ xảy ra? Không ai trả lời. Tốc độ bão có thể đạt đến 500 hay 700 km/h, ví dụ thế. Ban ngày nhiệt độ có thể tăng lên 50 hoặc 100 độ, ban đêm lại hạ xuống âm 50 hay 100 độ. Ông khẽ lắc đầu. Trong điều kiện như vậy thì không có gì tồn tại nổi. Thu vô thức siết chặt hai tay. Nếu thật sự tồn tại những biến động như lời thầy nói, cô không dám tưởng tượng thế giới sẽ ra sao. Bất giác, cô nghĩ đến những thành phố biển quen thuộc, những làng chài nhỏ hiền hòa bên sóng nước, những mái nhà nơi người thân và bạn bè cô đang sinh sống. Ý nghĩ ấy khiến lòng cô trùng xuống. Chí ngồi bên cạnh cũng lặng lẽ đổi tư thế. Anh vốn là người thực tế, nhưng càng theo thầy lâu năm, anh càng hiểu rằng còn rất nhiều điều vượt ra ngoài những gì sách vở hiện nay có thể giải thích. Không ai cắt ngang lời thầy. Vì vậy, trái đất phải được bảo vệ, và đất nước chúng ta cũng vậy. Đó là lý do Việt Nam có rất nhiều linh huyệt. Ánh mắt ông trở nên sinh động hơn, đôi bàn tay khẽ chuyển động trong khoảng không như đang mô tả những dòng chảy vô hình dưới lòng đất. Các cô chú cứ tưởng tượng như một nồi cháo đang sôi sùng sục ấy. Những bọt khí từ dưới đáy liên tục nổi lên. Chỗ này nổi, chỗ kia nổi. Ở giữa nổi mạnh nhất, xung quanh lật bật không ngừng. Vài học trò bật cười nhẹ trước cách ví von quen thuộc của thầy. Những linh huyệt trên đất nước này cũng phân bổ theo quy luật tương tự, tạo nên một mạng lưới năng lượng trải dài khắp mảnh đất hình chữ S. Bên ngoài cửa sổ, gió đêm khẽ lướt qua những tán cây. Mẫu linh huyệt giống như một điểm giao thoa năng lượng đất trời. Ông chỉ nhẹ xuống nền nhà. Con người sống trên những vùng đất có nhiều linh khí cũng được thụ hưởng từ nguồn năng lượng đó. Không ai rời mắt khỏi thầy. Nguồn năng lượng từ các linh huyệt có thể giúp khung năng lượng của con người dày hơn, sức khỏe tốt hơn, tinh thần sáng suốt hơn, khả năng học hỏi sáng tạo và phát triển cũng thuận lợi hơn. Ông ngừng lại vài giây. Ngay cả sau khi kết thúc một đời người, nếu được an nghỉ tại những vùng đất đặc biệt ấy, thì linh hồn cũng nhận được những lợi ích nhất định. Khi tái sinh trở lại, khí chất và nền tảng của họ có thể khác với người bình thường. Hiếu khẽ gật đầu, dường như anh vừa hiểu vì sao từ xa xưa ông cha luôn coi trọng việc chọn đất dựng nhà, lập làng hay tìm nơi an táng. Rồi giọng thầy chợt trầm xuống.
Chính vì giá trị đặc biệt ấy mà suốt hàng ngàn năm qua, thế lực ít luôn tìm cách yểm trừ các linh huyệt trên khắp đất nước này. Tuyết vẫn ngồi im lặng, vẻ suy tư hiện rõ trong ánh mắt cô. Sau một khoảng lặng ngắn, thầy tiếp tục. Việt Nam còn là nơi giao thoa của rất nhiều dòng năng lượng lớn. Ánh mắt ông dừng lại nơi tấm bản đồ Việt Nam treo trên tường. Đây là quốc gia nằm trên một trong những long mạch quan trọng của châu Á và cả thế giới, nơi những dòng khí thiên hội tụ qua hàng triệu năm. Thu chợt như hiểu ra điều gì đó, cô ngồi thẳng người lên. Thưa thầy, có phải đó chính là lý do mà suốt hàng nghìn năm qua, mảnh đất này luôn trở thành mục tiêu của các thế lực bành trướng không ạ? Đúng vậy. Thầy trả lời gần như lập tức. Vì thế, lịch sử Việt Nam luôn đặc biệt, luôn đứng trước những biến động lớn, nhưng rồi vẫn vượt qua. Giọng ông trầm xuống. Chúng ta là dân tộc đã phải trải qua nhiều cuộc chiến tranh giữ nước nhất trong lịch sử nhân loại. Biết bao đế chế hùng mạnh đã từng xuất hiện, biết bao đạo quân xâm lược đã từng kéo đến, nhưng cuối cùng mảnh đất này vẫn trường tồn và dân tộc này vẫn hiên ngang bất khuất. Một khoảng lặng lan ra trong căn phòng. Trong tâm trí mỗi người dường như đều hiện lên những trang sử quen thuộc từ thuở đi học. Có những điều người ta giải thích bằng địa chính trị, bằng kinh tế, bằng lịch sử. Ông khẽ mỉm cười. Điều đó không sai. Ông dừng lại một nhịp rồi nói tiếp. Nhưng theo góc nhìn của thầy, phía sau những biến động ấy còn có những nguyên nhân sâu xa hơn mà con người hiện nay chưa nhìn thấy hết. Mọi người vẫn im lặng. Rõ ràng trong nhiều cuộc chiến, chúng ta không có lợi thế về tiềm lực quân sự. Ông nói chậm rãi. Điều làm nên sức mạnh của dân tộc này là ý chí, sự đoàn kết, là nền tảng đạo đức và những giá trị được nuôi dưỡng từ nguồn khí thiên suốt hàng nghìn năm qua. Bên ngoài, gió đêm khẽ lay động những tán cây. Thầy nâng chén trà lên, nhấp một ngụm nhỏ rồi tiếp tục. Chính vì vậy, sự bảo vệ dành cho vùng đất này từ những trí tuệ ở rất xa không đơn thuần là câu chuyện của riêng một quốc gia. Ông đặt chén trà xuống. Nhiều người nghĩ rằng linh huyệt hay các dòng năng lượng chỉ liên quan đến vận mệnh của một dân tộc, nhưng thực ra mọi thứ đều được kết nối trong một hệ thống rộng lớn hơn rất nhiều. Giọng ông đều đều vang lên giữa không gian tĩnh lặng. Một linh huyệt bị tổn hại có thể ảnh hưởng đến cả một vùng đất. Nhiều linh huyệt bị tổn hại sẽ ảnh hưởng đến sự cân bằng của cả khu vực. Và khi những điểm cân bằng quan trọng của trái đất bị phá vỡ, hậu quả cuối cùng sẽ tác động đến toàn bộ sự sống trên hành tinh này. Ông hướng ánh mắt ra màn đêm ngoài cửa sổ. Trái đất này kỳ diệu hơn rất nhiều những gì con người đang hiểu. Những gì trên bầu trời chúng ta chưa biết hết. Những gì dưới đại dương mới chỉ được khám phá một phần rất nhỏ. Ngay cả trên mặt đất cũng còn vô số điều chưa nhận thức được đầy đủ. Ông kể. Có những cây cổ thụ sau khi kết thúc vòng đời của mình và ngã xuống giữa rừng, người ta phát hiện có hàng nghìn sinh vật cùng tham gia vào quá trình phân hủy. Vài học trò nhìn nhau đầy kinh ngạc. Chỉ riêng một thân cây mục cũng có thể nuôi dưỡng cả một thế giới sự sống. Ông khẽ gật đầu. Điều đó cho thấy mọi sự sống trên trái đất đều liên kết với nhau chặt chẽ đến mức nào. Mỗi sự vật đều có vai trò riêng trong việc duy trì sự cân bằng tự nhiên. Giọng thầy trở nên nghiêm nghị hơn. Chính vì vậy mà dân tộc Việt Nam mang một sứ mệnh rất lớn. Tiếng quạt máy vẫn quay đều trong căn phòng nhỏ, không gian tĩnh lặng lạ thường. Đó là dẫn dắt và đưa mọi thứ trở về đúng quy luật vận hành vốn có của nó. Ông nhìn những người học trò đang ngồi quanh bàn trà. Đây là câu chuyện liên quan đến tương lai chung của con người trên hành tinh này. Một nụ cười buồn thoáng hiện trên gương mặt ông. Những điều này nói ra không phải ai cũng tin ngay. Không ai lên tiếng. Sau một khoảng lặng, thầy chậm rãi nói. Điều thầy mong là một ngày nào đó, khi nhân loại hiểu hơn về chính mình, hiểu hơn về trái đất và vũ trụ, các quốc gia sẽ biết cách chung sống hài hòa với nhau hơn. Ông khẽ xoay chén trà trong tay. Khi con người biết sống nhân ái, biết tôn trọng thiên nhiên và biết đặt lợi ích chung lên trên những toan tính riêng, rất nhiều tai họa sẽ tự nhiên giảm bớt. Những lời nói ấy khiến cả căn phòng trầm ngâm suy nghĩ.
Một lúc sau, thầy tiếp tục. Thầy để lại những tư liệu này không phải để mọi người sợ hãi về tương lai, Ông nhìn mọi người. mà để mọi người yên tâm rằng vẫn luôn có những lực lượng thiện lành đang âm thầm bảo vệ sự sống. Ông dừng lại rồi nói tiếp. Nhưng muốn có một tương lai tốt đẹp hơn, con người cũng phải biết nhận ra những vấn đề đang tồn tại và cùng nhau gìn giữ ngôi nhà chung này. Giọng ông trầm xuống. Hòa bình không phải là điều tự nhiên mà có. Ông nói chậm rãi từng lời. Hòa bình là thứ cần được gìn giữ mỗi ngày bằng suy nghĩ, bằng hành động và bằng trách nhiệm của tất cả chúng ta. Ngoài sân, tiếng dế vẫn ngân lên giữa đêm khuya. Ngọn đèn vàng tiếp tục tỏa ánh sáng dịu dàng lên gương mặt bình thản của thầy. Ông mỉm cười. Cụ Nguyễn Bỉnh Khiêm từng nói, thân dậu niên lai kiến thái bình. Một khoảng lặng trôi qua. Rồi các cô chú sẽ thấy thái bình. Ông nhìn về phía màn đêm ngoài cửa sổ. Thái bình không chỉ là sự yên ổn của một quốc gia, mà là khi con người biết sống hài hòa hơn với thiên nhiên, biết yêu thương nhau hơn, biết trân trọng những giá trị đang giữ gìn sự sống. Không ai nói gì. Ngoài kia, đêm vẫn lặng lẽ trôi qua như bao đêm khác. Thầy vẫn ngồi đó trên chiếc ghế tre quen thuộc, bình thản dưới ánh đèn vàng. Và câu chuyện về cuộc chiến vô hình tưởng như đã khép lại. Nhưng cũng như sự sống ngoài kia, hành trình gìn giữ những điều tốt đẹp chưa bao giờ thực sự kết thúc. Truyện dài Khi trái đất lên tiếng đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.